bạn trở lại với chuyên mục làm đẹp của Gina ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ bàn về phẫu thuật hàm hô hàm móng. Trước hết thì Gina sẽ chia sẻ với các bạn về tại sao mà Gina đi cắt hàm hô. Và kết quả thì như các bạn đã biết đó. Ở trong video trước thì Gina có nói với các bạn là Gina nghiện thẩm mỹ. Các bạn có tin là Gina nghiện cái cảm giác mà sau phẫu thuật mà nó cảm giác nó đau đau này, nó tê tê và thực sự rất là mê, rất là kỳ lạ các bạn. Chính vì cái điều này mà Gina đã tìm đến thẩm mỹ và Gina đi sửa tùm lum hết các bạn ạ. Nhất là cái miệng của mình á, Gina cũng không biết là mình bị hô nhẹ, lúc nào cũng trong tình trạng cầm cái gương các bạn, và soi và ngắm và than phiền. Ở trên tường, cớ sao ta ngắm cái mặt, càng ngắm thì nó lại càng râu ria. Hãy bị hô à? Hãy bị hô, hãy bị hô. Và hành trình đi tìm miệng đẹp của Gina bắt đầu từ đấy. Và trước tiên Gina tìm đến lẹp răng, một cái sai lầm. Số phận ngang trái như thế nào và Gina gặp đúng bác sĩ không có tâm các bạn ạ. Gina chỉ muốn đi lẹp răng thôi. Ông ta dụ dỗ nào là răng sứ đẹp, nhanh gọn. Lẹp răng thường nó mất 2 năm, răng sứ chỉ có 1 tuần thôi. Rồi là chế độ giảm giá, bla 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 bla. Và cuối cùng con cá đã bị mắc cờ. Này còn rất là ngoan ngoãn để cho ông ấy mài đến 20 cái răng liền mà không có hỏi ý kiến gì hết, vẫn để cho ông ấy mài. Ngố lắm. Đi làm thẩm mỹ bị người ta lừa. Cái cảm giác mà khi mài răng nó kinh khủng lắm các bạn. Rồi kết quả các bạn biết kinh khủng như nào không các bạn? Kết quả là răng màu trắng ngà, nó màu đục đục nữa. Nhìn là biết răng lạ rồi các bạn, không phải răng, nhìn nó không tự nhiên. Rồi người thì không biết là duyên nó chạy đâu hết rồi. Nhìn nó giả tạo một cách kinh khủng các bạn ạ. Rất vọng tràn trề, tụt hết cảm xúc và hối hận vô cùng luôn các bạn. Nhưng mà hết tiền rồi còn đâu, làm gì còn tiền mới đi là sửa lại nữa. 160 triệu một bộ răng có phải ít đâu các bạn. Tiền đâu mà sửa nữa. 1 năm sau, cái răng nó còn bị cười hở lợi lại bị thâm. Sau răng này hình như là cũng có mùi á. Một thời gian sau, Gina tiếp tục đi tìm đến một cái viện thẩm mỹ khác ở ngoài Hà Nội và đi cắt tạo hình trái tim môi. Bác sĩ có nói là trời ơi cái môi của em là mỏng quá rồi, mỏng đừng có làm nữa, mà làm bây giờ em cắt cái môi trên bây giờ nó trở thành là không có môi luôn á. Nhưng mà một khi cái nghiện thẩm mỹ nó lên rồi thì có trời sập thì không ai cắt được Gina. Khùng lắm, quá khùng luôn. Sau khi là phẫu thuật môi xong, rồi đúng như lời cảnh báo của bác sĩ là mình buồn, giàu, thất vọng, không muốn nhìn đấy, không muốn nghĩ đến, mà cũng không muốn động đến cái môi, cái miệng của mình nữa. Rồi nhiều năm sau đấy, không biết là số phận đưa đẩy thế nào, một lần cảm thấy chán nản cuộc sống á, mình quyết định là từ Singapore và bay về Hồ Chí Minh và gặp cái bác sĩ mà mình đã nghiên cứu tìm hiểu rất là lâu rồi. Và mình chỉ quyết định là mình đi hạ gò má với cả nhuộm hàm thôi. Thì hôm đấy là mình đến gặp bác sĩ, mình nghe bác sĩ tư vấn. Bác sĩ bảo là mình bị hô nhẹ, mình nên cắt hô nhẹ. Vì cái video lần trước mình có nói với các bạn là mình làm 3 cái phẫu thuật về xương cùng một lúc. Mình không có suy nghĩ gì, mình quyết định làm luôn. Và đây là hình ảnh sau phẫu thuật vài ngày của Gina. Vì là đại phẫu nên Gina thu xếp công việc ở bên Singapore và bay về Hồ Chí Minh nghỉ ngơi 1 tháng. Và quá trình phẫu thuật của Gina như thế này. Ngày đầu thì mình qua bệnh viện thì gặp bác sĩ để bác sĩ tư vấn. Thì bác sĩ có nói với mình là mình nên làm cái gì. Đó. Đến ngày hôm đó thì mình đến bệnh viện cũng khá muộn, tầm 4 giờ chiều. Đấy bác sĩ điều y tá đưa mình đi khám tổng quát về cơ thể và lấy máu xét nghiệm để ngày mai có kết quả, sau đấy là mình sẽ lên thớt. Đúng hẹn ngày hôm sau thì mình lên bệnh viện. Mình được các bạn phát cho bộ quần áo của người bệnh và bảo mình thay. Sau đấy là lấy ven, truyền nước và làm ở cái phòng truyền nước để đợi đến lượt. Cảm giác cũng một chút là bồn chồn, lo lắng. Khi mà mình đến lượt đi vào trong cái phòng mổ rồi ấy, thì có y tá đến hỏi thăm này,
ở đấy bệnh viện bác sĩ cũng rất là cẩn thận nha các bạn. Đến lúc thì mình cứ tưởng mình chỉ không được gặp bác sĩ chính, nhưng mà đến lúc mà trước khi mà họ gây mê cho mình ấy thì bác sĩ chính cũng đến hỏi em muốn như thế nào, hay là em muốn ra sao. Thì Gina cũng nói bác sĩ là mình muốn như thế này kia. Rồi sau đấy mình không biết trời đất là gì nữa. Chỉ biết là lúc mình tỉnh dậy sau 8 tiếng mệt, nó không thể nào mà động đậy chân tay được á. Xong cái mặt thì không có cảm giác gì hết, thì thấy nó bì đơ. 3 ngày Gina ở bệnh viện được truyền thuốc và truyền nước miễn phí hết các bạn nhé. Rồi được ở bệnh viện cũng miễn phí, bác sĩ cũng cẩn thận lắm, sắp xếp cả y tá chăm sóc. Thì 3 ngày đấy y tá cũng liên tục truyền chườm đá cho các bạn để cho cái mặt nó đỡ bớt sưng, bớt phù nề á. Còn những bạn nào làm ít ấy, mà cái độ hồi phục nó nhanh thì chỉ 1-2 ngày đã được xuất viện rồi các bạn. Còn nếu bạn nào ở xa mà mình mua vé bay đi bay lại thì mình có thể là xin bác là cho ở lại bệnh viện 1-2 ngày nữa, như vậy là mình cũng đỡ tốn tiền khách sạn các bạn. Trước khi bạn xuất viện thì y tá sẽ hỏi bạn muốn mua thuốc tiêm hay là bạn muốn mua thuốc uống, bởi vì là cái thuốc tiêm thì sẽ làm cho bạn giảm sưng với cả giảm phù nề nhanh hơn so với thuốc uống. Và mình đã chọn thuốc tiêm, mình nhớ là mình mua 5 ngày được khoảng 5 triệu đó các bạn. Còn về hậu phẫu ấy thì 1 tháng không được đánh răng này, không được ăn đồ cứng này, không được nhai, không được làm úp này, không được vận động mạnh này, thể dục thể thao quá mạnh này. Chỉ được là hút cháo xay nhuyễn, hoặc là hút sữa, hoặc là uống nước yến. Đó, 1 tháng thì các bạn được cắt chỉ thép với cả định hình lại cái khớp cắn. Gina mất độ khoảng 10 ngày, cảm thấy rất là mệt vì là không ăn được gì nhiều á, cổ họng thì đau, cái hàm thì lẹt thét. Tiêm thuốc 5 ngày ấy, ngày nào cũng tiêm, mệt lắm. Sau 10 ngày thì sức khỏe của Gina dần ổn định lại. Cái tháng đầu tiên ấy thì cái mặt của Gina nó bị tấy, nó sưng, thì nó cũng tròn, mà nhìn nó trẻ lắm. Đứa trẻ ít nhất 10 tuổi ấy, nhìn nó có bầu bĩ nhưng mà nhìn nó vẫn đơ các bạn, bởi vì nó sưng ấy. Mà không cười thì không sao, mà cười thì hơi đơ, ngay cả người thân cũng không nhận ra đấy là Gina nữa cơ. Cái mặt thì nó mũm mĩm phúng phím, yêu lắm. Rồi cái miệng thì nó duyên. Trước đấy Gina không tưởng tượng được là khi mà mình làm cái hàm hô bằng cái miệng này nó lại duyên đến mức độ như vậy. Cảm thấy vui lắm, hạnh phúc lắm. Mà mình không tưởng tượng được cái kết quả nó ngoài cái sự mong đợi của Gina. Khoảng 6 tháng đầu thì cái mặt nó bầu bĩnh và nó đẹp, nhưng mà vẫn bị đơ nha các bạn. Khi bạn cười nó vẫn bị đơ. Và đến sau ngoài 6 tháng thì cái thời điểm này là thời gian là đẹp nhất, tự nhiên nhất. Và đến ngày hôm nay Gina đã làm là 1 năm 6 tháng. Thì Gina không gặp bất kỳ cái trở ngại, khó khăn hay những biến chứng gì cả. Mình cũng có rất nhiều bạn inbox hỏi Gina là chị có bị đau buốt khi mình chở trời hay không, hay là có bị chảy xệ mặt, hay là có ăn khó nhai gì không. Thực sự thì Gina ok, trộm vía không có vấn đề gì cả, mình hoàn toàn cảm thấy bình thường. Cái ưu điểm về cắt hàm hô, hàm móm các bạn nên biết là thứ nhất, nó sẽ cho các bạn một góc nghiêng thần thánh như Gina. Thứ hai là nó sẽ hạn chế là cười hở lợi và hở líu 80-90% các bạn. Thứ ba là môi không làm gì vẫn cứ duyên và gợi cảm. Các bạn có thể tự tin giao tiếp, cười thoải mái, cười tẹt vô, cười vô điều kiện nhưng vẫn cứ đẹp. Một điều là các bạn không cần phải che miệng cười mất tự tin như trước khi các bạn chưa phẫu thuật thẩm mỹ. Và thứ tư là khớp nhai thì sắc bén như chưa bao giờ được sắc bén nha các bạn. Và cái thứ năm là nếu các bạn bị hô hay móm xương thì nó sẽ hết đến 99%. Đối tượng nào nên đi cắt hàm hô và hàm móm? Gina tin là có khá nhiều các bạn hiểu sai về cái hàm hô và hàm móm. Đến 99% các bạn sẽ nghĩ là mình bị hô, mình bị hóm. Thì đầu tiên mình sẽ đi tìm đến là bác sĩ nha khoa để lẹp cái răng. Cái đấy nó chỉ khắc phục khi mà các bạn bị móm hay hô về răng thôi. Còn có những bạn mà bị móm hay hô về xương, bạn lẹp xong rồi thì cái tình trạng nó không tiến triển gì, tốn thời gian là ít nhất là 2 năm, 1 năm hay 2 năm, và tốn tiền. Nếu các bạn chưa biết là bản thân mình bị hô hay móm về răng hay xương thì
Gina khuyên các bạn nên tìm cái bác sĩ mà chuyên về xương, răng, hàm, mặt. Tức là chuyên về xương, chuyên về răng. Đừng có đi tìm bác sĩ chuyên về răng không. Bác sĩ chuyên về răng người ta chỉ có khuyên các bạn là nên làm răng sứ này, rồi là đi lệp răng này. Rồi bác sĩ nếu mà chuyên về xương, về răng thì bác sĩ sẽ cho các bạn lời khuyên đúng nhất. Như vậy thì các bạn sẽ đỡ mất thời gian này, mất chi phí nhiều lần. Mình kể cho các bạn về người bạn của mình. Bạn ấy bị móm hàm và việc đầu tiên là bạn ấy đi lựa chọn là đi lẹp răng, mà bạn ấy chọn cái phương pháp lẹp răng mà trong mà không có nhìn thấy á, phương pháp rất là đắt tiền. Sau khi lẹp răng ngồi thì các bạn ấy cảm giác là vẫn không còn đẹp, mà tại sao ở răng mình bây giờ nó lại bị vỗ, và bạn ấy lại tiếp tục đi làm răng sứ. Và sau khi làm răng sứ rồi thì bạn ấy cảm thấy vẫn không đẹp. Và gần đây nhất mình có nhớ là bạn có đi làm cái cắt hàm móm. Rồi bạn ấy than phiền: trời ơi, trước đấy mà mình có biết là bây giờ mình bị móm xương thì tốt, mình đã đi làm đi cắt hàm móm xương từ lâu rồi, đỡ phải mất công đi lẹp răng ra, xong bây giờ lại làm răng sứ, xong bây giờ đi cắt hàm móm, mất bao nhiêu công. Khi bạn ấy cắt hàm móm xong ấy, mình nhìn bạn ấy đẹp mà thay đổi cách hoàn toàn luôn, và mình chính bản thân mình cũng không nhận ra luôn. Bạn đẹp hơn rất là nhiều. Vậy nên khi mà các bạn biết là mình xấu ở cái chỗ nào, ở cái điểm nào, thì mình tìm đúng cái khuyết điểm và mình chỉ khắc phục cái khuyết điểm đấy, đúng khuyết điểm đấy thôi. Và Gina chúc các bạn phẫu thuật thành công. Và đừng quên nhấn like, chia sẻ và theo dõi kênh của Gina nha. Đừng quên nha. Please. Và các bạn muốn hỏi gì với Gina về làm đẹp thì cứ comment ở dưới video nhé. Gina sẽ trả lời từng bạn một. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong video thứ 3 tuần tới nhé. Bye.